Có một số người thắc mắc là tại sao châu Âu và Mỹ lại gắn chặt vào nhau như thế? Tại sao hầu hết những chính sách của Mỹ ở Nga, Ukraine, Trung Đông, châu Phi đều được châu Âu ủng hộ, mặc dù đôi khi nó gây ra thiệt hại nhiều cho chính châu Âu? Tại sao lại là nước Mỹ non trẻ, từng được coi là đứa con hoang tàn của châu Âu, lại dẫn dắt cuộc chơi này? Khi hầu hết những cư dân đầu tiên của xứ này là tù nhân bị trục xuất khỏi các nước Anh, Tây Ban Nha và Pháp, họ phải rời xa kinh đô phồn hoa của châu Âu để tới vùng khỉ ho cò gáy châu Mỹ này, toàn thổ dân, bệnh tật và rắn rết để khai hoang thuộc địa. Nhưng chỉ sau vài thế hệ, họ đã từng bước giành độc lập, thống nhất hai miền Nam Bắc, tranh thủ cuộc cách mạng công nghiệp và phát triển nền kinh tế thịnh vượng. Và còn hơn thế nữa, sau một sự kiện quan trọng trong thế kỷ 20 thì cả châu Âu đã biết ơn, phụ thuộc Mỹ vào nền kinh tế, chính trị. Và tới ngày hôm nay, chúng ta thấy mối quan hệ này bị sự kiện này chi phối và dẫn dắt. Tại thời điểm đó, cả Mỹ và Liên Xô đều có chung lựa chọn giúp đỡ châu Âu hay không, hỗ trợ hay trừng phạt, kiểm soát hay gây ảnh hưởng. Các bên đã đưa ra những lựa chọn của mình như thế nào? Mọi thứ không ngẫu nhiên, cả Mỹ và Liên Xô đã học hỏi liên tục từ quá khứ và họ đều đưa ra quyết định của riêng mình, theo logic của mình, tốt nhất tại thời điểm đó. Nhưng mỗi lựa chọn lại mang lại sự cách biệt lớn vô cùng. Và ngày hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu về những lựa chọn đó, những lý do khiến cho châu Âu đã trở thành đồng minh tin cậy, hay nói dân dã là đàn em thân tín của anh cả Mỹ như thế nào nhé. Hãy nhớ like video và đăng ký kênh trước khi xem tiếp nhé. Kiệt quệ sau Thế chiến. Ngày giải phóng châu Âu, mùng 9 tháng 5 năm 1945, khi Thế chiến thứ hai kết thúc, hạnh phúc vỡ òa trên cả châu Âu, giải phóng khỏi ách phát xít sau 6 năm chiếm đóng. Các nụ hôn nồng nàn được các đôi trai gái trao cho nhau trên bến cảng, trên bong tàu, trên máy bay, trong cả các khu rừng. Thế nhưng ngay sau khi các hormone hưng phấn tan đi, nhìn lại nền kinh tế châu Âu thì thật ngổn ngang, không còn gì, tương lai mịt mù phía trước. 6 năm chiến tranh, các cuộc ném bom phá hủy nhằm triệt hạ năng lực kinh tế của các bên tham chiến, Mỹ, Anh, Đức. Hạ tầng châu Âu thì biến mất, nhà máy cầu đường thì phá hủy nghiêm trọng, hàng chục triệu người thương vong và sức lao động bị tàn phá nặng nề. Trong một nền kinh tế đổ nát hoang tàn đó, nhà nước không thể cung cấp các dịch vụ công, không thể đảm bảo an ninh, không thể cung cấp thực phẩm y tế cho người dân của họ. Sự bất ổn và hoang mang lan rộng. Nặng nhất là nước Đức, không chỉ kinh tế bị tàn phá nặng nề, hạ tầng bị tiêu hủy nghiêm trọng, mà còn 11 triệu tù binh chiến tranh cũng phải đi lao động khổ sai để đền bù thiệt hại cho các nước khác. Trong bối cảnh đổ nát hoang tàn đó, mặc dù trông người dân rất là đáng thương, nhưng mà nhiều nước thắng trận nghĩ là thôi, trông thì cũng tội, mà thôi thì cũng kệ. Bởi vì họ đã quá khiếp sợ Đức Quốc xã, quá khiếp sợ sự tàn ác và diệt chủng mà họ đã gây ra, và giờ đây họ chỉ muốn trừng phạt và trừng phạt nhiều hơn nữa. Nhiều nước đồng minh, dẫn đầu là Liên Xô, đưa ra giải pháp phải kiểm soát đất nước của Đức Quốc xã để nó không có khả năng phục hồi trở lại bằng cách trừng phạt thật nặng, hạn chế sản xuất công nghiệp, chia cắt đất nước này thành 4 phần, kiểm soát toàn bộ nền kinh tế và chính trị theo nhiều cách khác nhau. Chưa hết, các nước thắng trận còn tranh cãi gay gắt về việc bồi thường chiến tranh, đặc biệt lại là Liên Xô, vì khi đó Đức Quốc xã đã gây ra thiệt hại vô cùng lớn khủng khiếp cho đất nước này, cả về con người và tài sản trong cuộc tiến công 4 năm trước đó. Thế nhưng trừng phạt có phải là cách đúng đắn không? Kìm hãm sự phát triển và giữ Đức trong nghèo đói có phải là cách để ngăn chặn phát xít quay trở lại không? Đập tan công xưởng và đất nước công nghiệp của cả châu Âu này có giúp cho châu Âu đổ nát quay trở lại? Và cuối cùng, nó có ngăn được chủ nghĩa phát xít đe dọa thế giới hay không? Trước đây, sau khi kết thúc Thế chiến 1, thì bên thắng trận đã áp lên các nước thua trận các loại thuế phí bồi thường chiến tranh cao khủng khiếp và đẩy người dân vào cảnh siêu lạm phát, đói nghèo cùng cực như Đức từng bị áp dụng. Hiệp ước Versailles được Anh, Pháp, Mỹ ưu ái dành cho nước Đức sau chiến tranh thế giới lần thứ nhất là biểu tượng về sự bất công với người Đức. Đức phải nhượng lại đất cho nước Pháp. Trong 3 năm, Đức phải bồi thường chiến tranh cho các nước thắng cuộc 20 tỷ mark Đức có giá trị bằng vàng, chuyển giao cho các nước thắng trận tất cả các tàu thương mại có tải trọng trên 1.600 tấn và 1/5 hải đội đường sông, phải đóng cho họ các tàu thương mại với tổng tải trọng 200.000 tấn một năm trong vòng 5 năm. Trong 10 năm, Đức phải chuyển 140 triệu tấn than đá cho Pháp, 80 triệu tấn cho Bỉ và 77 triệu tấn cho Italia, đồng thời phải chuyển giao cho họ một nửa tổng sản phẩm công nghiệp hóa chất dự trữ. Về quân sự thì Đức không được phép trang bị tàu ngầm hoặc tàu nổi có trọng tải trên 10.000 tấn và phải giải tán bộ tổng tham mưu và nhiều điều khoản ngặt nghèo khác. Và chính cái nỗi quốc nhục này là động lực hồi sinh, nuôi dưỡng chủ nghĩa dân tộc cực đoan và phục thù ở Đức. Kiểu các anh đã dồn em vào đường cùng rồi, em muốn làm người lương thiện nhưng mà ai cho em lương thiện? Và các thành viên của Đảng Quốc xã đã lợi dụng điều này để kêu gọi người dân Đức rửa hận và xóa bỏ Hiệp ước Versailles. Mỹ và các nước đồng minh đã nhận ra điều này và không muốn lặp lại các sai lầm đó nữa.
Chính nợ và cách đối xử bất công của các nước thắng trận từ Thế chiến 1 là nguyên nhân gây ra Thế chiến 2. Và nếu tiếp tục như vậy thì Thế chiến 3 có thể sẽ sớm bắt đầu. Đối mặt với Liên Xô và làn sóng đỏ, từ trước khi phát xít đầu hàng, các quốc gia trong phe đồng minh đã rạn nứt vì sự khác biệt về chính trị và văn hóa, đặc biệt là phe Anh Mỹ và phe Liên Xô. Lãnh đạo phương Tây của Anh Mỹ thì đại diện cho các hệ thống chính trị dân chủ và kinh tế thị trường tự do, trong khi Liên Xô và chế độ cộng sản thì đại diện cho một hệ thống chính trị tập trung và kinh tế trung ương hóa. Trong những thời điểm ngay sau Thế chiến thứ hai thì cộng sản đã mở rộng ảnh hưởng của mình ở Đông Âu và các quốc gia khác, tạo ra sự lo ngại rằng sẽ có sự lan rộng của chính trị cộng sản trên toàn cầu. Thậm chí Thủ tướng Anh còn lo lắng và đã nghiên cứu kỹ kế hoạch tấn công Liên Xô, nhưng mà sau khi phân tích lại thì kế hoạch này không khả thi nên đã bị bỏ qua. Một năm sau Thế chiến, năm 1946, căng thẳng càng leo thang hơn nữa khi các lực lượng quân sự của Liên Xô giúp thành lập các chế độ cộng sản ở nhiều quốc gia Đông Âu như Romania, Bulgaria, Nam Tư và Albania. Trong một bài phát biểu nổi tiếng, cựu Thủ tướng Anh Winston Churchill đã mô tả mối đe dọa của chủ nghĩa cộng sản Liên Xô như một bức màn sắt buông xuống khắp lục địa châu Âu và báo hiệu chiến tranh lạnh bắt đầu. Mọi cơ hội hợp tác giữa các lực lượng chiếm đóng của phương Tây và Liên Xô thì mờ dần nhanh chóng. Trong khi đó thì nền kinh tế của nhiều quốc gia châu Âu thì rơi vào suy thoái, tỷ lệ thất nghiệp ở mức cao, tiền mặt thì khan hiếm, tình trạng vô gia cư và nạn đói hoành hành trên khắp các nước bị chiến tranh tàn phá. Các quan chức Mỹ thì coi đây là tình hình đầy nguy hiểm. Và trong thời kỳ chiến tranh lạnh đang phát triển, một số người nhận ra rằng tình trạng kinh tế thiếu thốn ở Tây Âu đã trở thành một mảnh đất màu mỡ, phì nhiêu cho công tác tuyên truyền của cộng sản và các đảng phái cực đoan khác. Thì đúng rồi, ở đâu cũng vậy, dân no đủ, ăn no mặc ấm, sống vui vẻ thì phản động đến ăn đấm ngay. Còn nếu mà thiếu ăn, thiếu mặc, bức xúc thì những kẻ xấu sẽ có cơ hội để lợi dụng, đúng không nào? Kế hoạch của Mỹ. Trái ngược với quan điểm cứng rắn của Liên Xô thì Mỹ và Anh đã đề xuất kế hoạch phục hưng châu Âu, hay còn gọi là kế hoạch Marshall. Trong đó, Mỹ sẽ đầu tư bằng tiền, hàng hóa, chuyển giao công nghệ để hỗ trợ châu Âu phát triển trở lại, dẹp tan đói nghèo và những căng thẳng kinh tế. Đây là một mũi tên nhưng trúng 3 cái đích. Dùng kinh tế để nâng cao đời sống người dân, tránh bị các đảng phái cực đoan kích động như Đức Quốc xã trước đây. Biến châu Âu thành thị trường kinh doanh mới, sản xuất và tiêu thụ hàng hóa mạnh mẽ hơn trước, giúp cho kinh tế Mỹ. Thắt chặt và kiểm soát nhiều cả về kinh tế và chính trị, từ đó dùng quyền lực mềm để kiểm soát và ngăn chặn phát xít quay trở lại. Lúc đó, Mỹ và Liên Xô là hai siêu cường duy nhất có khả năng giúp châu Âu làm việc này. Nhưng Liên Xô từ chối kế hoạch Marshall. Họ lo sợ rằng các nước Đông Âu sát với họ có thể theo chân Mỹ và bị ảnh hưởng bởi chủ nghĩa tư bản tự do. Họ cũng không muốn một nước Đức đại thù với họ lại được hưởng những ưu đãi phát triển. Tới ngày 4 tháng 6 năm 1947, Ngoại trưởng Mỹ George Marshall đã phát biểu rằng Mỹ sẵn sàng hỗ trợ kinh tế cho các quốc gia bị chiến tranh tàn phá ở châu Âu để giúp họ phục hồi kinh tế. Phản ứng của Liên Xô trước bài phát biểu này là một sự im lặng sắt đá. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Liên Xô Molotov đã đồng ý họp vào ngày 27 tháng 6 với những người đồng cấp của Anh và Pháp của ông để thảo luận về phản ứng của châu Âu với đề xuất của Mỹ. Ngoại trưởng Molotov ngay lập tức làm rõ những phản đối của Liên Xô về kế hoạch Marshall này. Thứ nhất, nó bao gồm cả việc hỗ trợ cho nền kinh tế của Đức mà Liên Xô không thể chấp nhận việc này. Một kẻ thù vừa mới tàn phá đất nước họ khủng khiếp cả về con người và kinh tế. Thứ hai, ông khăng khăng yêu cầu Liên Xô có quyền kiểm soát hoàn toàn và tự do hành động đối với bất kỳ khoản viện trợ nào mà kế hoạch Marshall có thể cho Đức. Và cuối cùng, vị ngoại trưởng này muốn biết chính xác số tiền mà Mỹ sẽ dành cho từng quốc gia. Và khi rõ ràng là các đại diện của Pháp và Anh không chia sẻ sự phản đối của ông, thì ông đã ngay lập tức rời khỏi cuộc họp. Trong những tuần tiếp theo, Liên Xô gây áp lực buộc các đồng minh Đông Âu từ chối tất cả mọi hỗ trợ từ kế hoạch Marshall. Hành động này đã thành công khi mà không có quốc gia vệ tinh nào của Liên Xô tại thời điểm đó tham gia vào kế hoạch Marshall. Báo chí Liên Xô đưa tin rằng chương trình của Mỹ là một kế hoạch can thiệp vào vấn đề nội bộ của các nước khác, nhưng Mỹ cũng đã ngó lơ. Vào năm 1948, họ chính thức tiến hành kế hoạch Marshall và bắt đầu cung cấp viện trợ cho nhiều quốc gia châu Âu. Các quan chức Mỹ lập luận rằng quan điểm của Liên Xô tại thời điểm đó là một dấu hiệu cho thấy nước này có ý định cô lập Đông Âu khỏi phương Tây, cũng như áp dụng các học thuyết của cộng sản và toàn trị trong khu vực đó. Tuy nhiên, Liên Xô cho rằng việc từ chối tham gia kế hoạch Marshall cho thấy mong muốn thoát khỏi chính sách kinh tế đế quốc chủ nghĩa và sự thống trị của Mỹ. Châu Âu phục hưng. Ngày 3 tháng 4 năm 1948, Tổng thống Truman của Mỹ đã thông qua đạo luật viện trợ nước ngoài được biết đến rộng rãi hơn với tên gọi là kế hoạch Marshall. Đạo luật này đã cung cấp 12 tỷ đô la Mỹ. Số tiền này tương đương với 6,2% GDP của Mỹ, lúc đó là 274 tỷ đô la tại thời điểm đó. Nếu chúng ta so sánh với GDP 2023 của Mỹ, với số tiền tương tự là 6,2%, thì số tiền này tương đương sẽ là 1.600 tỷ đô la. Đây rõ ràng là một trong những gói kích cầu lớn nhất của Mỹ trong lịch sử. Khi phê chuẩn đạo luật này, Tổng thống Truman của Mỹ đã tuyên bố rằng
Nó là sự đầu tư tốt nhất và quản trị quốc gia mang tính xây dựng lớn nhất mà bất cứ quốc gia nào từng thực hiện. Ngoại trưởng Marshall để chúc mừng Quốc hội vì đã xử lý một cuộc khủng hoảng lớn bằng lòng can đảm và sự khôn ngoan. Còn Ngoại trưởng Anh thì tuyên bố kế hoạch Marshall này là dây cứu sinh cho những người đang đuối nước. Rõ ràng là những khoản tiền được đầu tư vào đúng nơi, đúng chỗ sẽ mang lại giá trị tuyệt vời cho tất cả mọi người. Một bạn nhà đầu tư tham gia sản phẩm S-Stock cùng Cú chia sẻ: may mắn là em đã không nghe lời bạn em, nó đi lướt sóng, mua mã nọ bán mã kia. Có lúc nó khoe em lời cả tỷ, nhưng có lúc lại hỏi với em 10 triệu tiền tiêu vì kẹp hàng. Em thì làm công việc bận rộn, không có thời gian theo dõi cổ phiếu sát, mỗi tháng chỉ xem được thị trường 1 đến 2 lần thôi, làm sao mà làm được. Nhưng mà rất vui là khoản vốn em đầu tư vào S-Stock 3 năm nay tăng trưởng mỗi năm khoảng 20%, tới nay tăng gần 70% rồi. Và nếu bạn nào không có thời gian theo dõi thị trường và muốn tham gia đầu tư S-Stock thì hãy inbox hoặc nhắn tin cho Cú theo số điện thoại trong phần mô tả nhé, để vốn của mình được rót vào đúng nơi, đúng chỗ. Và bây giờ, quay lại video châu Âu nào. Kế hoạch Marshall đã thúc đẩy sự hồi sinh mạnh mẽ của công nghiệp châu Âu và mang lại sự đầu tư lớn vào khu vực này. Nó cũng kích thích nền kinh tế Hoa Kỳ bằng cách thiết lập một thị trường hàng hóa mới cho Mỹ. Vì sự từ chối và căng thẳng của Liên Xô nên kế hoạch Marshall chỉ áp dụng cho Tây Âu. Và Tây Âu khi đó đã có sẵn nền tảng về con người, đã có sẵn một cái chế độ kinh tế chính trị chú trọng sử dụng người tài. Và khi được bơm tiền, khi được hỗ trợ về công nghệ thì kinh tế của họ bật tăng nhanh chóng chỉ sau vài năm. Theo ước tính của các nhà kinh tế thì GDP của Tây Âu đã tăng từ 250 tỷ đô vào năm 1947 lên 530 tỷ đô vào 1952, tăng gấp đôi chỉ sau 5 năm thực hiện kế hoạch Marshall. Tây Đức thì GDP tăng từ 24 tỷ đô lên 47 tỷ đô. Pháp GDP tăng từ 28 tỷ đô lên 43 tỷ đô. Ý GDP tăng từ 22 tỷ đô lên 38 tỷ đô. Anh GDP tăng từ 47 tỷ đô lên 56 tỷ đô. Và ngoài việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, kế hoạch Marshall này còn mang lại nhiều lợi ích khác cho Tây Âu. Ví dụ như tăng cường hợp tác kinh tế giữa các quốc gia Tây Âu, cải thiện cơ sở hạ tầng và hệ thống sản xuất và nâng cao mức sống của người dân. Theo nhiều đánh giá thì kế hoạch Marshall này là một trong những chương trình viện trợ nước ngoài thành công nhất trong lịch sử, góp phần quan trọng vào sự phục hồi và phát triển của Tây Âu sau chiến tranh thế giới thứ hai. Ngoại trưởng Marshall khi đó trở thành vị tướng duy nhất từng nhận giải Nobel Hòa bình vì đề xuất kế hoạch này. Và tiếp nối với sự thành công của kế hoạch Marshall đó, Đức và các nước châu Âu đã thành lập ra những cái tổ chức khác để hỗ trợ và thắt chặt hơn cái quan hệ của họ, như là NATO, World Bank, IMF và EU. Và cho tới ngày hôm nay thì con đường này, chính sách này là khởi đầu cho một cái sự hợp tác sâu rộng, một cái tương lai gắn chặt mạnh mẽ hơn của châu Âu và Mỹ. Còn ý kiến của bạn thì sao? Việt Nam học được gì từ vấn đề này? Việc bỏ qua những cái xung đột và mâu thuẫn hiện tại và tập trung phát triển kinh tế mang lại lợi ích cho các bên, mang lại cho ta gợi ý gì? Việc tạo lập các cái tổ chức quốc tế để củng cố, để phát triển kinh tế mạnh mẽ hơn trong dài hạn và thắt chặt hơn nữa sự đoàn kết về mặt chính trị, ta có áp dụng được không và áp dụng như thế nào? Hãy cho Cú biết ý kiến của bạn bằng cách comment dưới video này nhé. Xin chào, chúc bạn sức khỏe và thành công.